Tên gà chống phạm tội bị truy nã đang trốn trong núi bắt chuột ăn. Ngay lúc hắn sắp đói đến mức bay màu, một mùi thịt thơm lùng bùng quái lạ đột ngột bay vào mũi hắn. Sao lại có mùi thịt thơm thế này? Chu Cường nhíu mày, men theo mùi hương mò tới, gạt bụi cây rậm rạp ra. Mắt hắn lập tức trợn tròn, nhờ ánh trăng mờ ảo xuyên qua tán cây, hắn nhìn thấy rõ ràng, phía trước trên một phiến đá xanh bằng phẳng, đặt một tảng thịt ba chỉ dài bằng cánh tay người lớn. Chu Cường không kịp suy nghĩ nhiều, lao tới ôm lấy rồi ngậm lấy ngoạm để. Ngon quá, quá là ngon luôn. Chu Cường ăn ngấu nghiến, thậm chí chưa kịp nhai đã nuốt chửng xuống. Phía sau hắn, bụi rậm đột nhiên vang lên tiếng cành cây gãy rất khẽ. Hành động của hắn khựng lại, không dám quay đầu, từ từ đưa tay mò lấy con dao bấm dưới đất. Khoảnh khắc nắm chặt cán dao, hắn đột ngột quay người, mũi dao chỉ thẳng vào bóng tối. Đáp lại hắn là trong bóng tối mịt mù kia, từng đôi điểm sáng màu đỏ rực lên. Ngay chính diện phía trước hắn, 7 con sói xám to lớn đang dàn trận hình bán nguyệt bao vây, chằm chằm nhìn vào hắn. Mà con sói đầu đàn đứng ở giữa lại đang nhìn chằm chằm vào Chu Cường, cùng nửa tảng thịt ba chỉ trong tay hắn. Hù iu iu, thịt của ông đây, cái thằng khốn kiếp này, dám trộm thịt ba chỉ của ông à? Anh em, xông lên xử đẹp hắn cho ta. Cái ơi, cái tình hình gì đây? Thịt này là do bầy sói kiếm được sao? Chu Cường đến cả nửa tảng thịt, ba chỉ còn lại cũng không nỡ vứt đi, quay đầu vắt chân lên cổ mà chạy. Nhị Các cười khẩy một tiếng, lao lên dẫn đầu, để tảng thịt xuống cho ông. Đó là của ông mà. Tiếng cười tiếng hú vang lên liên tiếp trong rừng núi. Trong căn nhà nhỏ, Lâm Phong đang ngủ rất say, nhưng Chu Cường thì thê thảm rồi, la hét thất thanh, liều mạng chạy thục mạng trong núi. Không biết đã chạy bao lâu, cánh rừng phía trước đột nhiên thưa thớt dần. Nhờ ánh trăng, Chu Cường nhìn thấy một bức tường bao bằng gạch. Ông, có nhà dân. Chu Cường lao ra khỏi rừng, dừng khựng lại dưới chân tường, hai tay bám lấy đỉnh tường, hai chân đạp mạnh. Sau một tiếng bịch, hắn ngã lộn nhào vào trong sân. Gần như ngay lúc hắn vừa tiếp đất, bên ngoài tường vang lên tiếng bầy sói đột ngột, dừng bước và những tiếng hú giận dữ. Đừng có trốn ở trong đó mà im lặng, ta biết người đang ở bên trong. Cút ra đây, có gan cướp thịt. Sao không có gan mở cửa hả? Nhị Các tức điên lên rồi, dẫn bầy sói xám gầm gừ ngoài cổng viện. Tường không cao lắm, chúng chỉ cần nhảy một cái là vào được, nhưng chúng không dám, vì Lâm Phong đã dặn không được vào sân, không được làm người bị thương. Hú iu iu, ra đây, cút ra đây. Sao mấy con sói này không dám vào nhỉ? Ái cha, mặc kệ thế nào thì ít nhất cũng sống sót rồi. Sau khi hoàn hồn lại, cái vẻ hung hãn của một kẻ liều mạng trong Chu Cường lại trỗi dậy lần nữa. Hắn nắm chặt con dao bấm trong tay, dưới ánh sáng yếu ớt, hắn quan sát cái sân này. Nơi rừng thiêng nước độc, nhà đơn cửa độc thế này, chỉ cần khống chế được người bên trong, lấy ít lương khô, thay bộ quần áo, thế nào mình cũng trốn thoát được thôi. Hạ thấp người xuống, Chu Cường giống như một con chó săn đang tiến tới, bước đi cực kỳ nhẹ nhàng, từng chút một mò về phía căn phòng đang sáng đèn. Thấy sắp mò tới trước cửa phòng, Chu Cường bỗng nhiên khựng lại. Không đúng, yên tĩnh quá mức. Hơn nữa trong không khí có một mùi tanh nồng, mang đầy hơi thở xâm lược. Tiếp theo, hắn cảm nhận được một luồng hơi thở dồn dập, mang theo hơi ẩm nóng hổi, đang phả đều đặn vào sau gáy hắn. Hắn khó khăn nuốt một ngụm nước bọt, cứng đầu quay đầu lại. Một bóng trắng khổng lồ, không biết đã đứng sau lưng hắn từ lúc nào. Hổ, đằng trước bị bầy sói đuổi, đằng sau bị hổ chặn đường. Đây mẹ nó là cái địa ngục quỷ quái gì thế này? Làm ta thức giấc thì thôi đi, lại còn lén lút mò tới phòng của sinh vật hai chân. Muốn bay màu à? Trong tiếng gầm thấp, hổ mẹ trực tiếp vô tới. Chu Cường dựa vào tố chất cơ thể né được cú vồ của hổ mẹ, nhưng vừa né ra đã bị móng hổ quẹt trúng lưng, cả một phát rõ đau. Hắn không mang đến cơn đau thấu xương, mượn đà bám lấy đỉnh tường liều mạng đạp chân nhảy ra. Lúc này Nhị Các đang sốt ruột xoay vòng vòng, tức chết bản đại vương rồi. Thịt của ta, tảng thịt ba chỉ của ta. Nhị Các điên cuồng bới đất dưới chân tường, ánh mắt đầy vẻ không cam tâm. Bên cạnh, 7 con sói xám cũng phủ phục trên đất, trong họng phát ra tiếng gầm gừ nôn nóng. Ngay lúc này, trong sân đột nhiên vang lên một tiếng thét thảm thiết lạc cả giọng. Ngay sau đó, một bóng đen lăn từ trên tường ra, ngã nhào ngay trước mặt Nhị Các. Một người 8 sói nhìn nhau chân chân, ha ha ha. Thiên đường có lối ngươi không đi, địa ngục không cửa ngươi lại đâm đầu vào. Anh em, lên khà, không được làm người bị thương. Làm người bị thương là không có thịt ăn đâu. Đừng cắn vào thịt, hãy cắn vào quần áo ấy. Lột sạch quần áo hắn ra cho ta. Nhận được lệnh của Nhị Các, 7 con sói xám lập tức lao lên, xé toạc quần áo trên người Chu Cường. Chưa đầy nửa phút sau, Chu Cường đã bị lột sạch chỉ còn mỗi cái quần đùi. Nhìn mảnh vải vụn cuối cùng trên người, lại nhìn bầy sói đang ngậm vải, mắt đầy phấn khích, hắn hoàn toàn sụp đổ tinh thần luôn rồi. Báo cảnh sát, ta mẹ nó phải báo cảnh sát. Chu Cường gào khóc thảm thiết trong tuyệt vọng, lóc móc bò dậy từ dưới đất, để chân trần một bên, chạy điên cuồng về phía đầu làng. Các anh cảnh sát ơi, các anh ở đâu rồi? Mau đến bắt mấy con sói này đi với. Anh em, trên người hắn vẫn còn một mảnh vải kìa, lột sạch cho ta. Lúc này, Lý Kiến Quốc đang ở trạm chỉ huy tạm thời đầu làng Lâm Biên. Đội trưởng, viện binh của trung đội cảnh sát vũ trang đang trên đường tới, nhanh nhất cũng phải nửa tiếng nữa mới đến nơi. Thông báo cho các chốt kiểm soát, phải tập trung tinh thần cao độ vào. Đợi cảnh sát vũ trang đến, chúng ta sẽ lập tức vào núi tìm kiếm ngay. Rõ. Viên cảnh sát trẻ vừa quay người định về xe, thì trong thung lũng đột nhiên vang lên một âm thanh kỳ lạ. Đợi đã. Lý Kiến Quốc nghiêng đầu, vểnh tai lên lắng nghe kỹ những động tĩnh trong gió.
Cứu mạng với tiếng kêu rất yếu ớt, lúc có lúc không. Thê lương và tuyệt vọng, thậm chí còn mang theo tiếng khóc nức nở. Đội trưởng, nửa đêm nửa hôm thế này sao lại có người kêu cứu trong núi nhỉ? Đi, mang theo trang bị qua đó xem sao. Lý Kiến Quốc rút khẩu đồ chơi bên hông ra, mò về phía hướng âm thanh phát ra. Viên cảnh sát trẻ và 2 cảnh sát đặc nhiệm khác lập tức bám theo. Đồ khốn, các người đi đi mà. Đi đi, đừng cắn tôi nữa. Cầu xin các người đấy, để lại cho tôi đồi tất cũng không được sao? Các anh cảnh sát ơi, các anh đang ở đâu? Sao các anh vẫn chưa đến vậy hả? Cái gì mà để lại đôi tất? Lý Kiến Quốc hít sâu một hơi, bất thình lình xông ra, đồng thời bật đèn tin chiến thuật cường độ cao trên súng. Cảnh sát đây, không được cử động. Ánh sáng chói mắt chiếu thẳng vào một cây long não cổ thụ phía trước, nhìn rõ cảnh tượng trước mắt. Lý Kiến Quốc và 3 thành viên đội phía sau, tất cả đều đứng hình tại chỗ. Trên cây long não cổ thụ đang có một bóng người trắng hều bám chặt lấy.